Kính chào quý khán giả. Chào mừng quý khán giả trên kênh của Colorman. Kính thưa quý khán giả, hôm nay là ngày 1 tháng Giêng năm 2021. Như vậy là tất cả chúng ta đã cùng nhau bước sang một năm mới, năm 2021. Kính thưa quý khán giả, có thể nói năm 2020 là một cái năm đầy biến động cho không chỉ đối với Việt Nam mà tất cả các quốc gia trên toàn thế giới. Quý vị và các bạn thân mến, nếu như chúng ta cùng lướt lại nhanh năm 2020 thì chúng ta sẽ thấy rằng cái năm 2020 là một cái năm mà hầu như tất cả chúng ta không có làm một cái thứ gì hết. Ngay từ đầu năm, mới tháng 2 thì Covid đã ập đến và cứ vậy kéo dài dai dẳng cho đến gần cuối năm. Và ngay cả những cái thời điểm cuối năm này thì dịch Covid vẫn tiếp tục bùng phát tại rất nhiều quốc gia trên thế giới. Và ngay cả Việt Nam của chúng ta cũng vậy. Mọi thứ lại có những cái diễn biến mới mà làm gây lo ngại cho rất nhiều người. Nhưng mà kính thưa quý vị các giả, thì cho dù như thế nào đi nữa thì chúng ta cũng đã chính thức bước sang ngày đầu tiên của năm 2021 rồi. Và Colorman cũng tin chắc rằng tất cả quý khán giả cũng như Colorman, tất cả chúng ta đều rất là háo hức và đều mong chờ một năm 2021 thật sự vui tươi hơn, sáng sủa hơn với nhiều tín hiệu tích cực hơn. Kính thưa quý khán giả, nhân cái video này thì Colorman xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả đã ủng hộ cho Colorman, cho Khương Dừa, cho công ty Điền Quân của mình cùng tất cả các chương trình mà Colorman đã làm. Và đặc biệt quý khán giả cũng thấy rồi, trong năm 2020, bất chấp tình hình rất là khó khăn, nghịch cảnh biến động như thế, rồi nào dịch bệnh, rồi lũ lụt, rất là nhiều thiên tai, rồi dịch bệnh khác nhau. Nhưng mà tóm lại thì cái năm 2020 cũng là đánh dấu một cái năm nó rất nhiều kỷ niệm với bản thân Colorman cũng như đối với khán giả yêu thương Colorman. Trong năm 2020 thì mình đã làm được rất nhiều việc, mở được đâu đó gần hơn 12 chi nhánh của Colorman Food Mart trên toàn quốc. Và từ giờ tới Tết thì mình cũng hy vọng mình cũng sẽ tiếp tục phát triển thêm cái chuỗi cửa hàng Colorman Food Mart, mà ở nơi đó có bày bán các cái sản phẩm mang thương hiệu của Colorman, các cái bộ gia vị rất là hấp dẫn của Colorman. Và thực sự mình không thể làm được điều này nếu như mà quý khán giả không yêu thương ủng hộ Colorman. Mình vẫn còn nhớ cứ mỗi lần khai trương một cửa hàng là mình lại vô cùng háo hức, bởi vì mỗi một lần khai trương là mình lại được gặp rất nhiều khán giả ở các địa phương khác nhau. Trong tháng vừa rồi thì mình đã khai trương được ở Bà Rịa Vũng Tàu, ở Vũng Tàu, rồi ở Biên Hòa. Thực sự mình thấy cái tình cảm bà con dành cho mình rất là lớn, nó làm cho mình rất là cảm động. Cũng xin thông tin một cái tin vui trong nhân ngày đầu năm 2021 này thì cũng trong tuần lễ tới đây thôi thì Colorman sẽ tiếp tục khai trương một cửa hàng ở quận 8 ở đường Bùi Minh Trực, và tiếp tục khai trương một cửa hàng nữa ở tại thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang mến yêu. Kính thưa quý khán giả, bên cạnh đó thì các cái chương trình, những cái nội dung của Colorman vẫn tiếp tục được quý khán giả yêu thương ủng hộ. Với mình thì cũng đã chia sẻ với quý vị và các bạn từ rất lâu rồi, làm YouTube thật sự với mình nó mang tới cho mình rất nhiều niềm vui, rất nhiều trải nghiệm, và cái điều làm cho mình hạnh phúc nhất là mình được chia sẻ những cái gì mà trên hành trình, trong cuộc sống, trong công việc, trong sự nghiệp, cũng như trong tất cả những cái thứ mối quan hệ chung quanh mình. Chính vì vậy thì với mình, cái việc làm YouTube với mình nó thực sự nó không phải là cái mục đích lớn nhất là để mưu sinh, là để tìm kiếm vật chất, mà cái điều mà làm cho mình hạnh phúc nhất đó là mình được chia sẻ rất là nhiều thông tin, rất là nhiều điều mà mình tin chắc rằng quý khán giả gần xa rất là yêu thương và ủng hộ. Trong năm 2020 thì có thể nói một cái chương trình mà được rất nhiều quý khán giả yêu thương ủng hộ, đó là chương trình Tiếng Rao 4.0. Và tới giờ phút này đã phát sóng tới tập thứ 10, tối nay sẽ phát sóng tập 11. Có nghĩa là chỉ còn 3 tập nữa là chúng ta sẽ kết thúc Tiếng Rao 4.0 mùa thứ nhất. Và mình cũng rất là vui mừng được thông báo với quý khán giả là Tiếng Rao 4.0 mùa thứ nhất, mùa thứ hai sẽ được tiếp tục sản xuất và được phát sóng vào trung tuần tháng 7 năm 2021 này. Thực sự đây là một cái điều rất là vui, bởi vì một cái chương trình từ YouTube, từ một cái kênh YouTube phát sóng trên YouTube thôi mà cuối cùng được cái sự đón nhận của quý khán giả và được lên sóng truyền hình quốc gia trên đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh HTV7 thì thực sự đó là một cái điều mà hạnh phúc, và mình nghĩ đó là một cái ước mơ của rất nhiều những người làm nội dung. Và tiếp nối cái thành công của chương trình Tiếng Rao 4.0 thì Colorman vẫn đang tiếp tục với chương trình Show diễn cuộc đời
và đã ghi hình được tới tập thứ 3. Cũng xin thông tin với quý khán giả luôn là đâu đó khoảng trung tuần tháng Giêng này thì mình sẽ tiếp tục ghi hình tập thứ 4 với nhân vật thứ 4, đó là thầy Trường ở trên Buôn Mê Thuột. Dạ, kính thưa quý khán giả, hôm nay thì thời tiết ở bên ngoài nó rất là mát mẻ, thậm chí nó hơi se lạnh nữa. Sài Gòn hôm nay se lạnh, và mình tin chắc rằng rất nhiều người ngày đêm qua vẫn còn đang yên giấc cho tới sáng nay, bởi vì tối hôm qua rất nhiều bạn, rất nhiều anh chị chắc chắn là sẽ đi đón mừng năm mới và xem pháo bông, và chắc là hôm nay dậy chưa nổi đâu. Nhưng mà khi Colorman thực hiện cái video này thì mình cảm nhận được cái bầu không khí mà phải nói nó rất là tươi mới, mặc dù nó se lạnh, và mình trong lòng mình cũng rất là vui. Thật sự không hiểu là mình có một cái cảm giác rất lạ, thấy vui lắm, và mình cũng có một cái niềm tin rất là vững vàng rằng là năm 2021 thì tất cả chúng ta, cả thế giới cùng với đất nước Việt Nam của chúng ta sẽ có nhiều bứt phá mới, vượt qua tất cả những cái gì biến cố của năm cũ. Hôm nay thì Colorman thực hiện cái video này ở đây thì bây giờ làm mới có 8 giờ 30 phút sáng giờ Việt Nam, ngày 1 tháng Giêng năm 2021. Xin kính chúc cho tất cả quý bà con, cô bác, khán giả của Colorman và tất cả quý bà con trên toàn thế giới có một cái năm mới thật sự là dồi dào sức khỏe, an khang thịnh vượng, muốn gì được đó. Và cùng với nhau mà chúng ta có quyền hy vọng trong năm 2021, dự báo trong năm 2021 thật sự là nhiều biến động. Bởi vì mình tin rằng cái gì cũng vậy, khi nó lên tới đỉnh thì nó xuống tới đáy, mà khi nó đã xuống tới đáy thì nó sẽ lên tới đỉnh. Có thể nói rằng năm 2020 là một cái năm mà chứng kiến rất nhiều biến cố của thế giới, và thậm chí một số báo chí gọi là cái năm 2020 này là the worst year ever, tức là cái năm mà tồi tệ nhất trong lịch sử của thế giới. Thì mình cũng, thế giới hiện đại nha, thì mình cũng nghĩ cũng có lý chứ không phải không có lý. Và nếu như nó đã xuống tới đấy thì rồi nó sẽ bắt đầu đi lên, và khi nó đi lên rồi thì nó sẽ đi lên rất là dữ dội. Và chúng ta có quyền hy vọng trong năm 2021 này với thật nhiều tín hiệu vui vẻ, sáng lạng. Và bên cạnh đó thì tất cả mọi thứ mình cũng nghĩ rằng là chúng ta không thể ngồi chờ sung rụng rằng nói ngày mai trời lại sáng là ngày mai trời lại sáng, không. Tất cả chúng ta cùng nhau nỗ lực, và mình cũng mong rằng cái lời chúc của mình cũng như là tiếp thêm một chút lửa, tiếp thêm một chút động lực. Cũng mong rằng một chút xíu của Colorman thôi, nó cũng một cái ngọn lửa nho nhỏ của Colorman, nó cũng có thể truyền thêm cảm hứng cho tất cả quý khán giả, cho tất cả quý bà con cô bác nào mà trong năm 2020 thật sự là mình quá ê chề, hoặc là mình có quá nhiều biến cố, quá nhiều đau buồn trong năm 2020, thì cùng nhau chúng ta sẽ bước qua năm 2021 một cách thật sự rất là thành công. Và kính thưa quý khán giả, một lần nữa thì thay mặt toàn thể anh em đội ngũ của Colorman, đội ngũ của Điền Quân, thì Colorman xin được gửi lời cảm ơn đến tất cả quý khán giả một lần nữa, những khán giả đã luôn yêu thương, ủng hộ những nội dung, những chương trình từ giải trí cho tới nhân văn của công ty mình, và tất cả quý khán sự ủng hộ của quý khán giả dành cho các sản phẩm của Colorman. Và Colorman cũng xin hứa với tất cả quý khán giả sẽ tiếp tục kiên trì, mặc dù với mình thì một số bạn thì khi mà các bạn làm nội dung, làm YouTube, các bạn đều nghĩ rằng trời ơi, phải quyết tâm, phải làm sao để cho kéo thật nhiều view. Với mình thì thật sự kính thưa với quý bà con cô bác, từ ngày làm YouTube tới bây giờ đã 2 năm rưỡi rồi đó, chính xác là đã hơn 2 năm rưỡi rồi, và chưa có một ngày nào mà Colorman nghỉ ngơi. Ngày nào cũng ít nhất phải 2 video để gửi đến quý khán giả đó. Điều đó để nói lên rằng là với Colorman, quý khán giả của mình là trên hết. Và mình tin chắc rằng quý khán giả, mặc dù ít dù nhiều gì, những khán giả mà vẫn chờ đợi Colorman mỗi ngày để được xem những cái nội dung mà Colorman chia sẻ, mình cũng sẽ, tại giờ phút này mình cũng xin hứa với quý bà con cô bác là mình cũng sẽ cố gắng kiên trì, bền bỉ và tiếp tục sản xuất những cái nội dung trên kênh YouTube để phục vụ khán giả. Và cũng xin tiết lộ với quý khán giả một chút xíu về cái chương trình sắp tới. Thì năm nay thì cái khát vọng của mình sẽ thực hiện một cái series phải nói là đỉnh cao đó. Tại vì mình nghĩ rằng mình sẽ dành ít nhất 3 năm để mình thực hiện cái series này. Đó là cái series tên là Con đường gia vị Việt. Và cái season đầu tiên thì Colorman sẽ làm một cái season về các cái làng nghề nước mắm. Rồi sau đó sẽ tiếp tục các cái món
như muối, tiêu, tất cả chẩm chéo rồi mắc khén vân vân, tất cả những cái gì gọi là tinh hoa của gia vị Việt Nam thì mình sẽ cố gắng mình thực hiện một cái chương trình như vậy. Và mình tin chắc rằng là một cái chương trình như vậy thì nó sẽ tiêu tốn của mình ít nhất là 3 năm. Đó. Thì nhân ngày đầu năm mới thì cũng xin tiết lộ với quý vị và các bạn như vậy. Và mình cũng hy vọng rằng một ngày đẹp trời nào đó, một ngày không xa, có thể là 10 năm nữa, thì trong các gian bếp của các bà nội trợ Việt Nam, mỗi một gian bếp của một bà nội trợ Việt Nam sẽ có một sản phẩm gia vị của Color Man. Đó là cái khát vọng lớn nhất của mình. Năm nay mình 52 rồi, 52 tuổi rồi, bước sang tuổi Tây là 52 tuổi. Đó. Mỗi một năm lại già đi 1 tuổi. Và càng ngày mình thấy là cái tốc độ lão hóa nó càng ngày càng nhanh. Chính như vậy cho nên lúc nào còn sức khỏe, lúc nào còn trí lực thì Color Man sẽ quyết tâm vẫn tiếp tục đi thật nhiều để trải nghiệm thật nhiều và chia sẻ tất cả những trải nghiệm đó đến với quý bà con cô bác. Và hy vọng rằng những cái thông điệp mặc dù nó rất nhỏ nhoi trong các cái nội dung mà Color Man làm, nó cũng giúp cho quý bà con, tiếp thêm cho quý bà con cô bác, quý khán giả một cái chút năng lượng nào đó, gọi là năng lượng tích cực, để chúng ta cùng nhau nuôi dưỡng cái nguồn năng lượng tích cực để chúng ta vui sống, sống tích cực, sống lạc quan và có ích cho đời. Dạ, đến đây thì Color Man xin khép lại video này tại đây. Xin chào tạm biệt quý khán giả. Ngày mai ngày 2 tháng Giêng là bắt đầu xuất hành rồi. Và ngày mai mình sẽ đi Tây Ninh. Có thể nói là tỉnh Tây Ninh là một cái vùng đất mà rất nhiều khán giả yêu thương mình trên đó mà mình cũng chưa đi được. Ngày mai mình sẽ có chuyến đi từ ngày 2 tới ngày 4 tháng Giêng sẽ đi Tây Ninh, cũng xin thông báo quý khán giả Tây Ninh. Và cũng mong rằng được chụp một vài tấm ảnh lưu niệm với bà con Tây Ninh. Rồi sau đó trở về thì ngày 5 tới ngày 7 mình lại tiếp tục đi Tam Nông, Đồng Tháp. Và sau cái chuyến đi Tam Nông, Đồng Tháp là chuyến đi Quảng Nam, Nam Trà My và Bắc Trà My. Đó, xin tiết lộ nhẹ nhẹ, từ giờ tới Tết là coi như lịch của Color Man là có thể nói là còn có hơn 1 tháng nữa tới Tết rồi. Nhưng mà tới Tết Nguyên Đán của chúng ta rồi, nhưng mà cái lịch mình nó cứng, nó dày đặc như vậy bởi vì mình nghĩ rằng mình sẽ tranh thủ kể thật nhiều câu chuyện về đất nước mình, về văn hóa và con người Việt của mình. Và đặc biệt là trước cái thềm năm mới, chúng ta đang bước vào một cái năm mới dương lịch, và trước thềm năm mới âm lịch thì sẽ có rất nhiều hoạt động của Việt Nam mà bà con chúng ta ở hải ngoại, ở các nơi, ở các nước khác nhau, ở các vùng lãnh thổ khác nhau trên toàn thế giới đều muốn hướng về Việt Nam để xem cái không khí của Việt Nam mình, cái Tết âm lịch này nó như thế nào. Và mình cũng cầu xin ơn trên là phù hộ cho đất nước chúng ta cũng như tất cả những người yêu hòa bình trên toàn thế giới, một cái năm 2021 thực sự là an lành và thịnh vượng. Xin chào tạm biệt tất cả quý khán giả.